Thì ra Phùng Thiệu Phong hồi trẻ đẹp trai như vậy. Chẳng trách Nghê Ni và Triệu Lệ Dĩnh lại muốn kết hôn và sinh con vì anh. Từ chú cố đáng yêu và đáng ghét trong nghề biết số mệnh ngay đến người chăn gia súc đen tối và thô lỗ trong nghề sói vật tổ. Phùng Thiệu Phong sử dụng nếp nhăn như huy chương và dùng thời gian để tạo nên sự quyến rũ. Ông đã dám tăng cân và làm biến dạng mình để vào vai. Và nói đùa rằng tôi sẽ không đóng vai tổng thống sau khi tôi 50 tuổi. Ông đã dung hợp khí chất cao quý của một thanh niên vào xương tủy và máu huyết. Khắc ghi những thăng trầm của cuộc sống vào nếp nhăn nơi khóe mắt. Kỹ năng diễn xuất điêu luyện này giống như âm thanh đều đặn của bánh răng trong một chiếc đồng hồ cũ. Ngày càng bền bỉ hơn theo thời gian. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta sẽ nói về nam diễn viên Phùng Thiệu Phong. Nhiều người bạn trung niên của chúng tôi nhớ có bao nhiêu khán giả đã tức giận với chú Hai Cố khi xem biết rõ số phận về cách đây 10 năm, nhưng sau đó họ lại cảm thấy thương cho nhân vật này. Thật kỳ lạ là ông luôn có thể khiến cho các nhân vật của mình vừa đáng yêu vừa đáng ghét. Gần đây, mọi người trên mạng đều nói anh ấy tăng cân và trông già hơn. Nhưng tôi nghĩ điều này chỉ chứng tỏ anh ấy là một diễn viên giỏi. Hãy nghĩ xem, làm sao một diễn viên ở độ tuổi 40 lại có thể trông giống một chàng trai trẻ đẹp trai được. Những nếp nhăn và dấu hiệu tăng cân đó không phải là huy chương của một cuộc sống nghiêm túc sao? Lần đầu tiên tôi để ý đến Phùng Thiệu Phong là trong phim Nữ Hoa. Đứng đó trong chiếc áo choàng lụa. Ông trông giống như một nhà quý tộc bước ra từ một cuốn lịch cũ. Khi đó anh đã ngoài 30, đôi mắt đào hoa, nụ cười ấm áp như lụa. Những người trẻ ngày đã xem bộ phim này chỉ để xem anh và Lưu Đào yêu nhau. Nói về các diễn viên trẻ ngày nay. Không ai trong số họ có thể thực sự thể hiện được sự cao quý vốn có đó. Họ hoặc là hành động một cách hời hợt và khoa trương. Hoặc là quá khoa trương đến mức khiến mọi người mất tập trung vào chương trình. Sau đó, tôi thấy rất buồn cười khi xem Lan Lăng Vương. Bạn có còn nhớ kiểu tóc búi cao không? Giống như đang chiến đấu với một cây lau nhà trên đầu vậy. Tôi nghe nói rằng để đóng tốt vai một vị chỉ huy quân sự, anh ấy đã tăng 20 kg. Kết quả là trong các cảnh cưỡi ngựa và chiến đấu trong vở kịch, bộ áo giáp gần như bị kéo căng ra. Bạn biết không, bộ phim này cực kỳ nổi tiếng vào thời điểm đó. Cô Vương, người hàng xóm của tôi. Ngày nào cũng xem chương trình này trên mũm mĩm của Phùng Thiệu Phong rất giống mối tình đầu của cô hồi còn trẻ. Khi nói về đời sống tình cảm của anh, chúng ta phải nhắc đến mối quan hệ của anh với Nini. Năm đó, hai người nắm tay nhau bước trên thảm đỏ, mỉm cười như thể vừa mới nhận được giấy chứng nhận kết hôn. Tôi nhớ có lần phóng viên hỏi họ rằng liệu họ có chia tay không, Nini trả lời thẳng rằng nếu chia tay, cô ấy sẽ viết ngược tên mình. Đoán xem chuyện gì đã xảy ra. Sau đó, họ thực sự chia tay. Và cư dân mạng đùa rằng Phùng Thiệu Phong đọc ngược lại sẽ là Phùng Thiệu Phong, đúng không? Bây giờ thấy cả hai đều khỏe mạnh thì có thể coi đây là một cuộc chia tay thân thiện. Có rất nhiều cuộc chia tay và tái hợp trong ngành giải trí, nhưng không nhiều cuộc có thể kết thúc tốt đẹp như vậy. Sau đó, anh đột nhiên kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh khiến tất cả mọi người đều. Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng là người chăm chỉ, tại sao cô ấy lại đột nhiên dừng lại, kết hôn và sinh con? Phùng Thiệu Phong từng tiết lộ rằng anh luôn hỏi vợ mình ở nhà, vì em làm vậy vì yêu anh, hay em nghĩ đã đến lúc nên kết hôn? Điều này nghe có vẻ buồn. Và nó làm tôi nhớ đến cách mà chú Cố trong Minh Lan truyện đã rất thận trọng với Minh Lan. Cảm xúc trong cuộc sống thực không đơn giản như trong phim truyền hình. Điều tôi ngưỡng mộ nhất ở Phùng Thiệu Phong là tinh thần không chạy theo đám đông của anh ấy. Hãy nhìn vào ngành giải trí hiện nay. Có bao nhiêu người đang cố gắng hết sức để tham gia các chương trình tạp kỹ để tạo ra chủ đề. Ngược lại, anh ấy dường như biến mất khỏi mặt đất ngoại trừ những lúc đang quay phim. Vài năm trước, khi đang quay phim Swap Totem và sống cùng những người chăn gia súc trên đồng cỏ Nội Mông trong nửa năm, anh bị rám nắng đến khi bộ phim được phát hành.
Tôi đã không nhận ra người đàn ông đen tối và thô lỗ đó chính là anh ta. Thật khó để tìm được một diễn viên sẵn sàng làm hỏng diện mạo của mình để nhập vai. Gần đây tôi đã xem lại Tiệc Hồng Môn, và thấy diễn xuất của anh ấy trong vai Hạng Vũ thực sự tuyệt vời. Trong cảnh anh ta tự tử bằng cách cắt cổ mình bên bờ sông Ngô Giang. Bạn có thể thấy rõ đôi mắt đỏ ngầu của anh ta. Người ta nói rằng ông đã không ngủ trong 3 ngày khi quay cảnh này, chỉ để khắc họa những thăng trầm của một người anh hùng vào cuối cuộc đời. Nói về phim cổ trang hiện nay, dàn diễn viên luôn có những anh chàng đẹp trai, nhưng lại thiếu đi cảm giác nam tính như thế này. Có bao nhiêu diễn viên trẻ ngày nay dám hủy hoại khuôn mặt mình như thế này? Tôi đã từng gặp Phùng Thiệu Phong đang tham dự một sự kiện ở một trung tâm mua sắm. Ngoài đời trông anh ấy thậm chí còn áo sơ mi trắng và quần đen, anh ấy trông giống như một quý tộc ở bất cứ nơi nào anh ấy đứng. Cô bé bên cạnh tôi thì thầm. Đây không phải là phiên bản đời thực của Cố Đình Giả sao? Cái điều đó làm tôi bật cười. Nếu bạn hỏi tôi, khi một người đàn ông đến độ tuổi này, tính khí quan trọng hơn nhiều so với ngoại hình. Hãy nhìn những chàng trai trẻ đẹp trai với mái tóc bóng nhờn và khuôn mặt trang điểm, ai trong số họ có sức quyến rũ được thời gian mài dũa như anh ấy. Tôi nhớ khi biết rõ số mệnh lần đầu phát sóng, nhiều khán giả cảm thấy buồn vì cơ hội bị bỏ lỡ giữa Thiếu Gia và Minh Lan. Giờ nghĩ lại, anh ấy thực sự đã thổi hồn vào vai chú Cố thứ hai. Sự dịu dàng sau khi trải qua những thăng trầm của cuộc sống, tình cảm sâu sắc trong khoảnh khắc vô tư lự, nếu người khác diễn xuất, chắc chắn sẽ rất nhạt nhẽo. Khi tôi xem lại bản phát sóng năm ngoái, chẳng hạn như cảnh anh lau nước mắt ngoài cửa khi Minh Lan sinh con, đã khắc họa hoàn hảo sự mong manh của một người đàn ông trung niên. Gần đây tôi nghe nói anh ấy sẽ vào vai một luật sư nghèo khó trong một bộ phim truyền hình mới. Trong bức ảnh của Reuters, ông mặc một bộ đồ nhăn nheo và một nửa mái tóc đã bạc trắng. 10 năm trước, ai có thể nghĩ rằng bác hoàng tử tao nhã lại trở nên như thế này? Tôi rất mong chờ điều đó. Là một diễn viên, tôi luôn phải thử thách nhiều vai diễn khác nhau. Giống như chính ông đã nói. Tôi không thể vẫn đóng vai một tổng thống độc đoán khi tôi 50 tuổi, phải không? Điều này đúng và tốt hơn nhiều so với những diễn viên cố gắng tỏ ra trẻ trung. Nói như vậy nhưng tôi cảm thấy an tâm hơn khi xem Phùng Thiệu Phong diễn xuất hiện nay. Anh ấy không giống như một số diễn viên khác. Sợ khán giả không nhớ đến bạn xem kỹ màn trình diễn của anh ấy, bạn sẽ thấy rất nhiều cảm xúc ẩn chứa trong đó. Ví dụ, người đàn ông Thượng Hải nhỏ bé trong nghi hôn giơ ngón út lên khi uống trà và dậm chân một cách vô thức khi gọi điện thoại. Ông ấy giống hệt như người chú mà chúng ta thường thấy trong các con hẻm. Không thể thực hiện được loại biểu diễn chân thực như thế này nếu không có kinh nghiệm. Vài ngày trước, tôi nghe mấy cô trò chuyện ở công viên, kể về tình hình của Phùng Thiệu Phong sau khi ly hôn. Cô Lý nói dạo này trông anh tiều tụy, cô Vương liền phản bác, đây chính là sức hấp dẫn của một người đàn ông trưởng thành. Tôi bật cười khi nghe cô ấy nói. Theo tôi, diễn viên trung niên phải trông giống diễn viên trung niên. Tại sao họ phải so sánh khuôn mặt của mình với những người trẻ tuổi? Hãy nhìn những người lớn tuổi như Trần Đạo Minh và Vương Trị Văn. Ai trong số? Cuối cùng, đây là một sự thật ít người biết, Phùng Thiệu Phong thực chất là một nghệ nhân ẩn dật. Tôi nghe nói anh ấy có rất nhiều đồ nội thất cổ trong nhà và anh ấy có thể sửa đồng hồ. Trong một cuộc phỏng vấn, anh cho biết khi cảm thấy căng thẳng trong quá trình quay phim, anh sẽ tháo rời và lắp ráp một chiếc đồng hồ quả lắc cũ, và lắng nghe âm thanh của các bánh răng quay sẽ giúp anh bình tĩnh lại. Sở thích này khá phù hợp với tính khí của ông như một nhà quý tộc của Trung Hoa Dân Quốc. Các bạn ơi! Nếu xung quanh bạn có một người đàn ông biết sửa đồng hồ cổ thì anh ta hẳn sẽ rất được yêu thích phải không? Tuy nhiên, với tư cách là khán giả, việc theo dõi những thăng trầm của các diễn viên này cũng giống như đang xem một bộ phim về cuộc đời. Từ một chàng trai trẻ đẹp trai thành một ông chú chững chạc. Từ một diễn viên trẻ được yêu thích thành một diễn viên tài năng, qua chẳng phải là hình ảnh thu nhỏ của sự trưởng thành của thế hệ chúng ta hay sao? Lần tới khi bạn nhìn thấy anh ấy trên TV,
Tốt nhất bạn nên pha một ấm trà và xem thật chậm. Những dấu vết do năm tháng để lại có lẽ đáng trân trọng hơn một khuôn mặt hoàn hảo. Bạn có nghĩ đây là trường hợp như vậy không?